Anh Hận, anh đừng khóc. Đức Phật đã nghe thấy mọi điều khổ tâm của anh rồi mà. Núi Cù Lê này cao 300 mét so với mặt biển. Có tất cả 37 ngôi chùa cổ quanh ngọn núi này. Đây là chùa Phật lớn, tượng Phật dài 9m7, cao 3m3. Dưới đó là dấu bàn chân của Phật, dài 2 mét. Cô học cái gì mà biết nhiều thứ hay vậy? Hay thật. Còn có tương truyền rằng hồi Phật còn tại thế, Phật có tới đất nước Campuchia này để giúp đỡ xây dựng đền Đài Angkor Wat. Vậy à? Tôi nghĩ mình không nên cho nó về nhà mình ở không à. Không lẽ bỏ nó bơ vơ ở đây? Khi không cái đem người đâu về á, thiệt tình. Tôi nghĩ nó không phải là người đàng hoàng đâu mà. Hồi nãy tôi xin một cái xăm không có tốt. Rồi quẻ nói làm sao? Nó nói á là con gái của mình á gặp đúng duyên trời định, mà người chồng á thì tạo nghiệp xấu, cho nên sau này con Nhi nó phải trả. Tầm bậy tầm bạ không à. Ông Tự nói nhiên sao gì? đi xin xăm xin quẻ làm gì chứ? Ông nói gì? Ở đây Linh Thiên mà ông nói cái gì vậy? Thôi, bà lên kêu tụi nó xuống đi. Đang chuẩn bị về. Trời chiều rồi, không về thì tối đó. Bà có nghe tôi nói gì không? Lên kêu tụi nó xuống sửa soạn về. Ông à, tôi nghĩ mình không nên cho nó về nhà mình ở. Tôi thấy không yên tâm. Còn gì nó cứ quấn quýt với cái thằng này kỳ lạ lắm. Hồi nào giờ tôi có thấy con gái mình nó vậy đâu. Thứ nhất là con Nhi nó vui khi gặp cái thằng nhỏ này. Thứ nữa, đó là người Việt Nam, đồng hương của bà đó. Nó qua bên này á, không có người nào quen ngoài ba Mạnh. Bà, thôi, tạm thời á, mình cứ giúp nó đi. Mai mốt rồi tính. Lê Đức Hận, Lê Đức Tiến. Ở bên đó, anh ta là Tiến. Dây xe của anh đây. Sang đến sân bay Phnom Penh, có người của Interpol Campuchia đón anh. Anh về Cục Cảnh sát Hình sự, thuộc Tổng cục Cảnh sát của Tổng nha, Cảnh sát Hoàng gia Campuchia, để nhờ người đưa đi Siem Reap. Cảm ơn anh. Chúc anh may mắn.
Anh xuống đi, đừng ngại. Không sao đâu mà. Tôi cảm ơn cô nhiều lắm. Nhưng mà tôi thấy hai bác không vui. Chắc là tôi đi. Anh đi đâu? Anh không biết tiếng, mà còn không quen biết ai ở đây nữa. Anh làm sao mà sống được? Anh cứ vô nhà đi đã. Ừ. Giờ ông tính làm sao rồi? Ông thức hay ông ngủ? Thật, Thức sao ông trả lời tôi? tôi trả lời rồi đó. Giờ ông tính làm sao? Tính chuyện gì? Thì chuyện của thằng nhỏ đó đó. Chẳng lẽ ách giữa đàn lại mang vô cổ hay sao? Với lại mình không biết là người tốt xấu ra làm sao, không lẽ mình đem vô nhà mình ở hả? Thiệt tình, khi không có gặp người ở đâu đâu. Phải chi bữa đó đó, tôi không đưa con Nhi vô xưởng ông, thì đâu có xảy ra chuyện này. Ông đi đâu đó? Tôi đi gặp cái thằng nhỏ đó còn sao đã. Nè, ông ăn đi. Giờ ông tính làm sao? Bà vô kêu con Nhi ra đi. Tôi muốn nói chuyện với nó trước. Nói gì vô phòng con nói cho nó kín đáo. Có gì bí mật đâu mà phải kín đáo. Ông kiểm tra cái phòng thằng nhỏ đó chưa? Nó có trống không? Tôi nói bà vô kêu con Nhi ra đây, để cho tôi nói chuyện. Sao bà nói nhiều quá? Má, Ra ba con nói chuyện với con chút.
Con cũng đang có chuyện muốn nói với ba má nè. Bà có chuyện gì nói với con đi, con nghe nè. Bà muốn hỏi ý con là con muốn ba giúp cầu Hận đó kiểu gì? Con nghĩ là ba nên nhận ảnh vô làm thợ trong xưởng mộc của ba đi. Nó có biết làm mộc hay không mà đòi vô xưởng làm hả con? Má, con nghĩ là anh biết làm mà. Hay là ba hỏi thử coi anh biết làm không? Con thấy vui về chuyện đó phải không? Dạ, tại con thấy ảnh thích làm việc ở đây, với lại ảnh không có ý định quay lại Việt Nam. Con ơi, mình đâu có biết lý lịch gốc gác của người ta ra sao mà giúp. Chứ nó không có ý quay về Việt Nam, chắc có cái gì đó con à. Má, cho dù người ta có như thế nào á, thì mình cũng phải giúp đỡ người ta chứ. Đâu phải người tốt mình mới giúp, còn người xấu thì mình không giúp đâu má. Má kỳ quá à. Nhi à, Nhi, trời ơi, má chỉ nói vậy thôi. Có gì ba con nói chuyện với nó rồi đưa nó vô xưởng làm nghe con. Cậu ta đi mất rồi. Con vào ăn sáng với ba con, rồi nói chuyện với ba con, xong rồi á, vô kêu nó dậy, rồi lên xưởng nữa. Thôi ba con chờ. Hận nó đi đâu từ sớm tinh mơ rồi, không có trong phòng đâu. Mà má cứ nghi nghi ngờ ngờ như vậy, ai mà dám ở? Má không thấy gia đình người bán chuối trên núi Cu Len hay sao? Người ta không phải là người Việt Nam mà còn giúp đỡ hết lòng. Còn ba má thì sao chứ? Dạ, con chào hai bác. Trời ơi, anh đi đâu sớm vậy? Làm mọi người lo lắng quá à. Dạ con xin lỗi. Con đi dạo loanh quanh ngoài này. Cậu vô trong này đi, tôi muốn nói chuyện với cậu một chút. Cậu uống nước đi. Cậu sang đây có giấy tờ tùy thân gì không? Dạ, con có giấy thông hành. Vậy cậu cho tôi mượn giấy thông hành của cậu đi. Để con vô tìm coi còn không ạ. Tại sao? Hôm trước ở trong rừng bị té, cái túi của con bị rớt xuống vực. Con không biết có mất mát gì không nữa. Con chưa kiểm tra lại. Cậu vô tìm đi. Nếu không có giấy tờ tùy thân của Việt Nam là tôi không thể giúp cho cậu được gì đâu. Dạ.
Mình sẽ giải thích làm sao để cái tên khác nhau. Mình chú định. Tìm thấy chưa anh? Tôi chưa tìm thấy nữa. Không biết rớt mất đâu rồi. Cô chờ tôi chút nghe. Thôi, nếu vậy để chiều mình về tìm cũng được. Để coi nó có giấy tờ gì không đã. Tại nó nói nó có thông hành. Nó có giấy thông hành thì mới qua đây hợp pháp được chứ. Mà có giấy thông hành thì mình yên tâm. Ba má. Con, kiếm được giấy không con? Dạ, ảnh chưa tìm thấy. Có gì bà cứ đưa ảnh vô xưởng kiểm tra tay nghề của ảnh trước đi. Rồi chiều về kiếm cũng được mà ba. Thôi được. Vậy đi. Trở về hẹn khách trong xưởng rồi. Đi thôi. Dạ con chào bác. Con cảm ơn bác. Thôi chào Nhi. Anh đâu cần phải chào em đâu. Em sẽ cùng đi với anh mà. Con đi làm gì? Ở nhà ăn sáng với má. Thôi, má ăn một mình trước đi. Con vô xưởng có công chuyện của con nữa. Con đi nha má. Anh Đức. Hạnh, em chờ anh lâu chưa? Anh phải thu xếp công việc ở cơ quan rồi mới đi. Em tới khoảng có 10 phút à. Anh ăn gì? Anh gọi đi. Còn em ăn gì? Em vừa mới gọi tô hủ tiếu rồi. Cho anh tô hủ tiếu giống cô này luôn. Khuyến mãi cho anh thêm ly cà phê đá. Anh mà nói ăn khuyến mãi á, người ta sẽ không mang ra cho anh đâu. Không, người Việt Nam luôn biết đùa và thích đùa mà em. Vậy mấy giờ anh mới lên xe sang Campuchia? Trưa nay. Vậy từ đây anh đi xe qua bên Campuchia mất hết mấy tiếng vậy anh? Khoảng hơn 8 tiếng em mà. Đường xa quá vậy? Hay là anh cho em đi theo anh để chăm sóc anh nha? Anh đi làm việc chứ không phải đi chơi đâu mà em đòi theo. Thì em nói vậy thôi. Chứ anh có mời á, em cũng không đi đâu. Anh biết nên anh không mời. Công việc của em sao rồi? Ba mẹ em muốn em nghỉ việc ở cơ quan để về phụ ba mẹ em mở công ty xuất nhập khẩu hóa mỹ phẩm. Em biết nếu như mà em nghỉ ở trung tâm y tế quận á, thì anh sẽ không vui. Nhưng mà bây giờ nhà nước đã cho tư nhân làm ăn mở rộng, cho nên gia đình em muốn mở công ty xuất nhập khẩu hóa mỹ phẩm như đã làm trước đây. Anh biết rồi. Nhưng mà nghe anh nói nè, anh yêu em. Anh muốn cưới em làm vợ. Nên em cố gắng tạo cho mình một cái lý lịch tốt. Sao anh lại nói như vậy chứ? Em làm sao có thể thay đổi được lý lịch của gia đình em? Với lại em làm gì có quyền có thể chọn gia đình và ba mẹ đã sinh ra em chứ? Anh xin lỗi. Anh nói chuyện không khéo. Nhưng em có thể tạo cho mình một lý lịch tốt được mà. Nếu như em cố gắng làm việc ở trong cơ quan nhà nước, cố gắng sống tốt, cố gắng trở thành một đảng viên gương mẫu, thì giữa anh và em, mình sẽ không còn bị ngăn cách. Những gì anh nói thật sự là không tưởng. Em đã cố gắng học giỏi để thi vào trường đại học y dược. Vậy mà
Dạ mời anh. Thôi được rồi, mình đừng nói chuyện đó nữa được không? Anh xin lỗi. Anh chỉ vì anh yêu em, anh muốn được sống cùng với em. Thôi, em không muốn nói đi nói lại chuyện này nữa. Tiễn anh đi công tác nước ngoài mà đem chuyện này ra nói cũng mất vui. Cứ để kệ nó đi anh, để cho nó tự nhiên. Cứ phó mặc cho ông trời, muốn sắp đặt sao cũng được mà anh. Cậu vô làm thử coi. Cậu ngồi xuống làm đi. Ba. Con à, con đừng có làm khó ba nữa có được không? Bà đã cố gắng hết sức rồi. Con thấy sao? Chưa, bà chưa cố gắng hết sức. Bà chưa hết lòng giúp đỡ người khác. Con muốn làm sao nữa? Rõ ràng là nó không hề biết một chút gì về thợ mộc. Tới cái đụng nó còn không biết cầm nữa. Ừ. Ba, hay là giờ ba cho anh vô học đi. Rồi học mấy ngày anh cũng làm được mà ba. Ba. Ba à, tội nghiệp người ta mà ba. Ba vì con mà giúp đỡ anh Hận đi. Con nghĩ anh đang có nhiều khó khăn cần giúp đỡ. Con tin anh là người tốt. Ba, anh thổi sáo hay lắm. Con thích anh thổi sáo. Ba. Ba. Thôi được. Nếu muốn giúp nó thì phải có hai điều kiện. Thứ nhất là gì hả ba? Thứ nhất á, là phải xem coi nó có năng khiếu gì để làm thợ mộc được không. Vậy còn thứ hai? Thứ hai là nó phải có giấy tờ tùy thân đàng hoàng, có gốc gác.
Ngó thì nhìn có vẻ học thức, có vẻ ca sĩ, nghệ sĩ lắm. Thực chất không biết sao đây. Bà có điện thoại. Con nhỏ này làm hết hồn. Alo, chị Liên hả? Sao chị? Người ngượm nó làm sao? Rồi, được rồi, được rồi. Dạ, mình ở đây anh Đức à. Tốt quá. Khách sạn đẹp quá đúng không anh Sóc? Mình vô nha. Mình sẽ làm gì? Mình phải đi bên kia. Nếu ông bà đã làm cũng cho mình 8 tốt nữa. Sao cô gái này lại quá tốt với mình như vậy? Đừng có đem bóng dính với một cô gái trong sáng mà không cần vậy. Cô mới tới hả? Anh có biết chơi đàn bầu không? Tôi không biết chơi đàn bầu, nhưng mà tôi biết thổi sáo. Em biết. Lúc nãy em tính vô phòng của anh để lấy ra đây cho anh chơi cùng em luôn. Em định thôi chứ không dám vô phòng lục đồ của anh đâu. Bộ anh có bí mật gì hả?
Angkor là gì? Là kinh đô. Vậy Wat là gì? Wat là chùa. Đúng là tuyệt đỉnh của nghệ thuật kiến trúc và điêu khắc. Angkor Wat có tên cổ tiếng Việt là Đế Thích. Còn ở bên kia là Angkor Thom, có tên là Đế Thiên. Angkor Wat được xây dựng từ thời vua Surya Varman II vào thế kỷ 12. Angkor mới đầu để thờ thần Vishnu của Ấn Độ giáo. Về sau thì vương triều Khmer theo Phật giáo, Angkor Wat trở thành linh đền thờ Phật. Mời anh Đức qua bên kia. Sau khi kinh đô của đế quốc Khmer bị người Sim xâm chiếm và phá hủy, các nhà vua dời đô về Phnom Penh vào thế kỷ thứ 15. Quần thể Angkor bị rơi vào quên lãng, bị rừng già vây phủ. Vào năm 1860, một nhà thám hiểm người Pháp đã khám phá lại nó. Anh nhìn nè, đây là tượng nữ thần Bayon có khuôn mặt đẹp nhất đó. Anh sao vậy? Sao cô biết nhiều thứ quá vậy? Thì em phải biết hết lịch sử của quê hương em chứ. Nhưng mà cô chỉ có 1/3 là người Campuchia thôi. Ba của cô á, một nửa là người Cam, một nửa là người Hoa. Chỉ có má của cô là 100% người Việt Nam, đúng không? Chết cha, mình có nói gì cho cô giận không? Mà đâu có gì để giận chứ. Mình nói sự thật mà. Cô Nhi à? Tôi nói gì không phải không? Cô giận tôi à? Tại với em, người nào cũng là máu đỏ cả. Đừng có bị vướng mắc chuyện phân biệt người này với người kia. Đó, anh nhìn thấy không? Chỉ vì phân biệt người của nước này với người nước kia, vướng mắc phân biệt người của đạo này với đạo kia, mà chiến tranh đã phá hủy những công trình kỳ vĩ của con người đã tạo ra. Angkor Thom là thủ phủ cuối cùng và lâu dài nhất của đế chế Khmer. Đền Bayon được xây dựng bởi vua Jayavarman VII vào thế kỷ 12. Tổng cộng có 216 gương mặt thần Bayon, nhưng sẽ không gương mặt nào giống gương mặt nào. Mình qua bên kia. Mình đi vào trong đây đi anh nha. Vua Jayavarman VII, người xây dựng đền đài này rất sùng đạo Phật. Nhưng con rể của ông là người Ấn Độ giáo, và con rể của ông đã làm phản để lên cầm quyền. Anh nhìn lên trên đó mà coi đi. Trên các đỉnh tháp đó, ngày xưa là các đài sen. Trên đài sen là tượng Phật Thích Ca. Nhưng từ khi con rể của vua cướp ngôi lên nắm quyền, đã đập phá hết các bức tượng Thích Ca.
Và rồi như một điềm báo, con rể Rajavaman VII khi lên ngôi đã đập phá hết đền đài và công trình này. Đế chế Khmer bắt đầu sụp đổ. Anh Đức nhìn nè. Đây là vua cởi voi ra ngoài thành. Đó, cùng với đoàn tùy tùng và cảnh sinh hoạt người dân nữa. Đây là bộ bách khoa bằng đá khổng lồ vô giá của người dân Campuchia. Đó, anh thấy nè. Đây nè. Anh nhìn đi. Cảnh sinh hoạt người dân. Chạm trổ rất là sống động. Sống động anh hả? Ta rất thật. Mình đi qua bên kia. Sao lâu vậy? Còn gì đâu. Ủa? Nó đi với thằng Hận đi chơi từ sáng giờ ăn co thôm. Ông về bằng xe gì vậy? Thì xe của tôi á, đưa tụi nó ra đó. Xong rồi về xưởng. Chở tôi đi công chuyện từ chiều tới giờ. Tôi tưởng đâu tụi nó về lâu rồi chứ. Thôi, để tôi vô kiếm tụi nó coi. Chắc nó chờ xe ông về đón nó đó.